mừng các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Yeah! Mỗi tuần trôi qua là một hành trình mới, là một câu chuyện mới và một sự xuất hiện của MC vô cùng thân thuộc, đó chính là Thanh Trần và tiến sĩ tâm lý Lê Thị Linh Trang. Chào em. Dạ, chúng ta lại gặp nhau nữa rồi. Tuần này sẽ là một câu chuyện gì nữa đây? Vâng, xin mời nhân vật của chúng ta ngày hôm nay. Wow. Xin mời chị giới thiệu về bản thân. Chào các bạn, chào Thanh Trần, chào chị Linh Trang. Em tên là Ngọc Hạnh, năm nay là 30 tuổi. Em hiện là nhân viên ngân hàng. Em kết hôn được 8 năm rồi. Và bé nhỏ nhất hôm nay mấy tuổi? Dạ, bé nhỏ nhất là được 4 tháng rồi. Ôi là chị mới sanh 4 tháng. Đúng rồi, chị mới sanh có 4 tháng. Ồ, em thấy chị vẫn như là... Phải dữ lắm đó em mới được cái body nó ngon lành vậy chứ. Cái kỷ niệm mà chị ấn tượng nhất là cái lần bé đầu tiên á. Dạ. Là bé đầu tiên là do chị kết hôn lâu quá, khoảng 1 năm mà cũng chưa có bé. Thành ra là ông bà ngoại mới nôn. Sau đó là đi coi bói. Đi coi bói rồi mới phát hiện là ông thầy bói nói là tháng 10 có hỷ. Lúc đầu mình cũng không quan tâm đâu. Cái xong rồi gần đó thì mình bị giống như bị trễ mấy ngày. Cái bắt đầu xong là đi mua que thử thai về thử. Vừa thử xong que đầu tiên thấy 1 vạch. Rồi đem đi dục thùng rác luôn. Dục thùng rác cái xong rồi cái thấy nghi sao á, cái xong em mới quay lại thùng rác, em lụm cái que thử thai lên thì lại thấy 2 vạch. Ra cái bất ngờ quá bất ngờ luôn. Sau khi lụm lại đó thì mình nhớ tới là con chó trong nhà nó đang có thai được mà 3-4 tháng gì đó. Không biết nó mới tè vô thùng rác không? Nó thường hay đi, nói chung là hay đi dạo chỗ đó. Cái xong rồi cái mới nghĩ không lẽ là cái này nó que thử thai mà thử của con chó chứ không phải thử của mình. Cái xong rồi hai mẹ con mới đi mua thêm 10 que nữa. 10 luôn? Dạ đúng rồi, mua 10 que. Dạ. Sau khi thử một lần là hết 10 que luôn thì phát hiện là 2 vạch nhưng mà mờ. Nhưng mà mình cũng biết chắc là mình có thai rồi. Xong mới đem 10 que đó dán lên tờ lịch. Đầu xong rồi chụp hình cái mấy cái que đó gửi cho chồng. Vậy người ta có bầu người ta có 2 vạch, còn em tới 20 vạch. Nhân lên. Dạ. Mà không hiểu sao có thể nghĩ trong đầu ở đây là cái que thử thai của con chó. Không mà em dính nước đá. cái giống như người phụ nữ mang thai thì chó với người chắc nó cũng giống nhau, nó có cái chất gì trong người, thành ra cái que nó mới lên 2 vạch thôi. Nhưng mà em bất ngờ vậy có lẽ là do trước đó cho tới thời điểm đó là mình không có dùng biện pháp phòng tránh thai nào hả? Dạ đúng rồi. Nên là em mới hơi bất ngờ. Mẹ nhìn mình sẽ nói ủa sao hôm nay chân mày tự nhiên nó dựng đứng lên, không lẽ nó có bầu. Nhưng mà em nói là làm gì có. Trời, sao mẹ em tin mắt dữ vậy? Quá hay luôn. Không, chân mày dựng đứng lên mà cũng nhìn được, cũng hay ghê. Quá hay luôn. Chân mày mà vẫn đứng là tại vì ở trong con người mình nó có biến chuyển mà em còn chưa nhận ra mà mẹ em thấy. Mẹ em siêu quá. Vậy trong quá trình mà chị mang thai chị có bị biến đổi gì về tâm lý hay là về ngoại hình không? Mang thai thì do cái tạng người chị là nó cũng không có mập lắm nên là bụng nó chỉ to lên thôi. Bé đầu tiên là em mới cấn thai đó, thành ra là đi lại lung tung nên mình không biết. Thành ra là bị động thai. Bị động thai sau đó là phải bác sĩ kê đơn và sẽ nằm một chỗ là 3 tháng liền. Vậy còn về tâm lý của chị có thay đổi như thế nào không? Cáu gắt dễ khóc hay là làm sao không? Do bé đầu tiên mà mình nằm một chỗ với lại ở xa chồng nữa đó nên là tâm lý nó sẽ buồn, nó bị stress nhiều hơn. Rồi trong thời gian đó thì 3 tháng đầu em bị nghén, nhưng mà là nghén kiểu nghén khó tiêu. Tức là em ăn cũng khó tiêu, uống cũng khó tiêu. Mà có thích ăn món gì đặc biệt không? Em đặc biệt thích sầu riêng. Dạ thích lắm. Mỗi ngày hình như phải ăn 2 trái mới đã ghiền sầu riêng. Dạng như là cũng sợ xấu nha, sợ nói mụn nha chị. Nhưng mà cứ có thấy là không? thèm ăn. Dạ không, hơn là cái thời kỳ mang thai á là nó lại không nói mụn mà sâu xanh nó lại bấy bá. Nên mọi người nói ăn vô nó nóng nhưng mà mình thấy mát cái miệng mình là được. Không, với lại là em nó có cái phương pháp mà như dân gian đó chị ăn sầu riêng đúng không? Sau đó chị lấy cái muối sầu riêng á, cái muối mà đã tách ra rồi á, cái phần vỏ đó chị đổ nước vô, chị uống nước ở trên cái vỏ sầu riêng nó sẽ không bị nổi mụn. Có luôn hả? Có không? Chị làm thử đi. Có. Vậy hả? Có, dạ có. Câu chuyện mà khi mà mình đi sinh nó diễn ra như thế nào? Mới đầu tiên mình sanh mình không có kinh nghiệm gì mà mới có ra nước hồng thôi. Chị biết không, em gọi điện cho bà ngoại bà nội dưới quê, tao nói xách đồ quẳng đồ lên ngồi chầu chực trước bệnh viện đợi mình sanh. Ai về vô đó là vậy như là mình bị cách ly với chồng. Xong rồi vô đó em chỉ hơi ra nước hồng ấy chứ em không đau bụng nha. Em vô đó em thấy ta nói nằm la liệt 2-3 bà một giường, rồi nằm rên la đau đớn, trời ơi, người vật vã luôn chị. Leo trên quả bóng xanh, leo lên leo xuống mà vẫn chưa đẻ. Mà mình sao thấy mình tỉnh quá, không biết chừng nào đẻ. Em cứ chạy qua giường này hỏi chị ơi sao,
rồi chạy qua giường kia hỏi chị ơi đẻ chưa, rồi chạy tới chỗ y tá nói chị đi khám giùm em coi chừng nào em mới sanh. Cái bà mới nhìn em, bà nói là chưa đau, là chưa có sanh đâu, chưa sanh thì mình sẽ ăn uống được nhiều, là em cứ hết ăn rồi uống cà phê, ăn hủ tiếu, em ăn Uống cà phê luôn. Đúng rồi, uống cà phê, bữa đó uống cà phê sữa nữa chứ. Mà ta nói từ cái khoảng mà 6 giờ chiều tới lại 5 giờ sáng là em ăn uống liên tục. Mà mỗi lần ăn uống em đâu biết là nó sẽ kêu người nhà ở dưới thanh toán. Thế xong rồi cái cứ mỗi lần em ăn một món cái nó chạy xuống dưới, nó nói có nghĩa là em order ở bên ngoài ta đem đồ ăn vô. Dạ, mời người nhà lên thanh toán. Người nhà mình nghe gọi cứ tưởng là sanh rồi, chị ơi vợ em sanh chưa. Cái bắt đầu làm chừng 5 lần như vậy, cái xong rồi kiểu mà hết mong chờ, chị biết không. Cái lần cuối cùng gọi lên là vợ em sanh rồi là mới nhẹ lòng. Còn mấy lần kia là đi Gọi là để thanh toán tiền đồ ăn. Đúng rồi, toàn là thanh toán tiền đồ ăn không đó. Mà em đói hay là do em thèm ăn hay sao? Dạ không, là em rảnh quá. Không biết làm gì thôi kêu đồ ăn. Chứ giờ chị thấy không, ai cũng đau hết mà mình không có gì làm hết nên mình chán nên là em ăn thôi. Chồng em thì nói chung là lần đầu tiên sanh đó, trời tôi nói chạy tới chạy lui lắm. Ủa chị, hình như là để thường là mình được ăn uống thoải mái hay sao? Em để mổ là bắt nhịn bao nhiêu tiếng á mới được vô á. Đúng rồi, sanh mổ là mình phải theo hướng dẫn của bác sĩ, kiểm tra nhịp tim rồi kiểm tra sức khỏe rồi nhịn ăn uống để hôm sau mình phải nhịn ăn chứ không có được ăn thoải mái giống chị đó. Em đói muốn chết luôn mà. Thì đó là lý do nó phải ráng sinh thường đi. Thôi em cũng sợ đau lắm. Chị sẽ chăm con cái theo cái phương pháp như thế nào để không có bị rối, không có bị giống như áp lực á? Trời ơi, chị xoay vòng luôn á em, chị xoay vòng mà đuối luôn á. Mình muốn tự làm hết á, để mình tập thói quen cho em bé đó. Chứ mà còn chăm theo kiểu người xưa mà ông bà là chỉ có đút ăn rồi dỗ ngủ, nên là em không có muốn hướng con theo cái kiểu mà. Chị nhà em chăm theo kiểu gì? Kiểu ông bà xưa hay là kiểu của em? Như thế nào chị? Dạ đứa đầu thì do em phải đi làm sớm á nên quăng cho ông bà ngoại, là theo đúng truyền thống luôn á chị. Theo đúng truyền thống thì bây giờ em thấy là đó là một sai lầm. Ôi sao vậy? tại vì bây giờ em bé mà ăn mà còn phải đút mà nó không có cái tính tự lập riêng. Nên là em nghĩ đó là sai lầm. Tại lúc đó em khoán luôn cho ông bà ngoại luôn. Dạ đúng rồi, khoán luôn. Tại mình nghĩ hồi đó nuôi mình được, nuôi giỏi thì ok không sao. Ai về là khi mà mình bây giờ mình theo cái tư tưởng mới, tư tưởng hiện đại đó. Sau đó mình tiếp nhận con mình từ tay ông bà thì mình thấy là nó là một sai lầm. Em đọc rất là nhiều cái phương pháp mà nuôi em bé đó. Sau đó ăn dặm theo kiểu Nhật rồi kiểu Mỹ rồi đó, em sẽ nuôi theo kiểu Nhật. Nhưng mà em cũng đang bước vào độ tuổi ăn dặm mà em cũng truyền thống giống Việt Nam mà chứ cũng không biết qua Nhật sao luôn á chị. Kiểu Nhật á, nói chung là mình phải bắt bé ngồi ghế ăn thôi, chứ ăn mà em thấy mà chạy lung tung là thấy là em bé nó sẽ không có thói quen mà tập ăn rồi đó. Dạ con vẫn đang bú mẹ hả? Dạ con bú mẹ hoàn toàn. Được cái là sữa em nó dồi dào. Em thì cứ kiên trì em kích sữa trong bệnh viện. Đầu xong về nhà cho bé nút từ từ. Tại vì em biết là cái bao tử em bé nó rất là nhỏ, nên cái lượng sữa rất là nhỏ thì nó đã no rồi, nó bú ngủ được rồi. Mà còn ba mẹ em mà thấy em bé mà nó khóc hoài, nó là nó không có đủ sữa nó mới khóc á. Cái bắt đầu em ngồi kích sữa mà ba ông bà ngoại đồ nói thôi cho bú dặm đi, mẹ đừng em có kiên bú quyết mẹ là nữa. không? Đúng rồi, em kiên quyết theo kiểu em. Tôi nói một ngày em hút 3 tiếng rồi em cứ kích sữa liên tục vậy, nửa đêm em cũng thức dậy kích đúng giờ. Cái xong rồi một ngày đẹp trời nọ, tôi nói nó sữa nó về ào ạt luôn. Trời ơi chị em mừng quá trời mừng. Hình như là câu chuyện sau sinh của chị nó cũng không có nhiều những cái stress cho lắm đúng không ạ? Là chỉ về bị mất sữa thôi, tại do gia đình chị nó rất là đông người, thành ra là phụ giữ em bé rồi nấu ăn, rồi nói chung mình là chỉ lo chăm bé thôi. Có nhiều quyền trợ giúp mà đúng không? Dạ đúng rồi, với lại chồng mình cũng hỗ trợ nhiều. Chồng em thì giỏi lắm, chồng em là biết cho con bú bình, tắm con, chăm con, dỗ con ngủ, cái gì cũng làm được hết. Giỏi là tự hay là em nhờ? Dạ không, tự chị. Còn cưng phải con cưng mẹ luôn. Cưng mẹ thì chưa biết, tại vì nói chung là ủa sao không cưng mẹ được chị? Không em, trước sanh với sau sanh nó khác nhau chứ. Thay vì bây giờ có 2 người tình yêu nó chia 2, bây giờ 4 người tình yêu nó chia 4 rồi. Nhưng mà em có nhiều quyền trợ giúp cho nên em chỉ dành thời gian công sức lo cho bản thân mình là chính, đúng không? Dạ đúng rồi, nói chung là em rất là chăm bản thân mình. Em cứ đúng giờ đó là em rửa mặt, em trang điểm đi ngủ nha. Con khóc đi nữa em cũng nhờ người khác dỗ. Vậy có ăn kiêng hay tập thể dục hay cái gì không? Dạ không, em không có ăn kiêng. Tại do cái tạng người em là em rất là thích mập. Mọi người là sau sinh là nói sợ mập lắm, nhưng em thích mập lắm. Trời lên được 1 ký tao nói nó mừng gì hết. Dạ. Lúc mà đẻ xong thường là chị có cảm thấy bị yếu trong người không? Có bị những cái vấn đề như rụng tóc hay là hay quên hay là sao? Có em nhìn tóc chị nè, tơi tả luôn đó. Cũng thấy nhiều mà. Trời ơi nhiều là do nó uống tóc thôi em ơi. Rụng tóc nè, nhưng mà cực nhất là đau lưng.
Đau lưng. Đau đến nỗi mà khi mà ẵm em bé là không có thể cúi lưng được, chỉ có thể là thẳng lưng lên thôi. Có một khoảng thời gian em bị đau lưng á, xong rồi cũng phải ngủ nằm sấp á chị. Nằm ngửa rồi cái thấy áp lực nó đè lên lưng, nó sợ, phải nằm sấp nhìn để cho đỡ đau chỗ đau. Đúng rồi. Tóc thì lúc mới xanh xong hồi đó tóc chị dài lắm, xanh xong không rụng miếng nào, không có cắt tóc. Thấy chưa, tôi việc gì phải cắt tóc. Sau đó mới biết em, đến chừng mà con vô cấp 1 rồi đó, tóc chị nắm tay chị vuốt như nè là nó xuống từng chùm luôn. Cho nên là nhiều khi mình đổ thừa là tại do con đẻ con nên vậy, mà nhiều khi tới tuổi đó mình bị vậy. tới tuổi đó là do bản thân mình khi có bầu, với lại lúc mình sinh con mình không biết chăm sóc. Ủa mà chị rất chị chia sẻ với em là có kiêng cữ theo cái kiểu ông bà mình xưa không? Chứ còn thấy Thanh Trần là thấy không rồi đó. Là thấy không rồi đó. Ủa thiệt mà em đâu có kiêng gì đâu, tại mẹ em nói gì em kệ hết trơn. Em coi báo bên nước ngoài em thấy người ta không có kiêng giống mình thôi, em kệ. Chứ mình làm theo ý mình phải không? Rồi chị tao nói nằm ở trong mà phòng mà cử 1 tháng á, chị biết không? Em mong một lần được gội đầu, với được 1 lần được tắm rửa. Kiêng có làm không? kiểu truyền thống. Dạ đứa đầu là em kiêng rất là dữ nha. Kiêng là 1 tháng là chị nằm ở trong phòng, không đi ra ngoài, hết 3 tháng 10 ngày mới đi ra khỏi nhà. Rồi em bé rồi là đi về là phải giục nó ra ngoài đống rác á, chỗ mà gần đống rác á, chỗ dạng như là để chỗ cho dễ nuôi á. Dạ hả? đúng rồi, xong bắt đầu nhờ người nào dễ ăn dễ uống á, ẩm vô Cái gì đống rác là cái gì vậy chị? Không, em cũng thùng rác. Ý chị nói là như vậy, những cái chỗ mà dơ á, dạng như là con người ta đi giục ngoài đường mình lụm về mình nuôi á. Xong rồi vô tới giường là phải quăng cái trái dừa khô xuống đít giường á. Xong rồi đọc thần chú là dễ ăn dễ nuôi dễ uống như trái dừa khô. Nhà bà này theo phong thủy rồi, em thôi cứ kệ bà đi. Em thật sự là giờ em xác định là những cái đó không có tác dụng, con em vẫn khó nuôi như thường. Đó. Sao em không nghĩ tới hướng tích cực là nhờ như vậy mà con em chỉ có khó nuôi tới đó thôi, chứ nếu không thì vậy nó sẽ khó nuôi hơn thì chị, sao? hai đứa và em vẫn làm theo phương pháp truyền thống luôn, nó vẫn khó nuôi như thường. Nên là nếu mà các bạn nào có muốn áp dụng theo thì em nghĩ là không nên. Một người đã áp dụng và cảm thấy nó không nên. Thôi thì ông bà mình nói có thời có thiên, có kiêng có lành. Thứ nhất là làm cho gia đình mình thấy yên tâm để mình toàn tâm toàn ý chăm con thì cũng vui rồi. Nhưng mà nếu mình đọc và mình thấy là những cái cách thức làm ảnh hưởng đến sức khỏe của con và sức khỏe của mình nữa thì tuyệt đối không làm. Trong thời gian đó mọi người thì phụ giúp em chăm con, còn em thì chăm em. Rồi em có chăm chồng không? Dạ chồng thì bỏ luôn chị. Sao vậy? Trước sanh á thì chồng là số 1, còn sau sanh là tình yêu là chia đều cho con rồi. Một cái giường đúng không, sắp lớp vợ con chồng, thành ra giờ em có muốn lăn qua ôm cái nữa em cũng đâu có lăn. Giờ cũng còn nằm chung vậy đó hả? Dạ nằm chung, nói chung là nó khoái nằm chung với ba mẹ. Sáp lại là bị lùa ra chứ cũng đâu có ôm ấp được gì. Mày không sáp luôn? Dạ thành ra cũng không sáp luôn. Mấy tháng? Kiêng bao lâu vậy chị? 6 tháng em. Trời ơi, 6 giờ tháng. mới 4 tháng rồi là còn đang kiêng hả? 4 tháng. Dạ mới 4 tháng thôi chị. Trời, chị nghĩ coi cái tình trạng mà sữa nó cứ chảy ra ào ạt, rồi con nó khóc kế bên. Rồi khi mà chị muốn bước tới một bước nữa là chị thấy lùi lại rồi đó. Thế nó bối rối, nó đâu có cái không gian dạng như là nó thơ mộng thiếu rồi. Rồi chồng thấy sao? Chịu đựng hả? Chịu đựng hả? Dạ cái này không phải chịu đựng đâu chị. Nói chung là chồng em nó cũng dạng như là ám ảnh á. Sau khi mà em từ cái phòng hậu sản ra rồi chị biết không, người thì bơ phờ, rồi nó không có sức, rồi chồng mình phải bế mình từ cái băng ca qua rất là qua bèo cái nhèo giường. đúng không? Dạ đúng rồi, nói chung là dạng như bèo nhèo tơi tả đó. Thành ra là ám ảnh cái khúc đó, nên là cứ nhìn mình là cứ phát hiện ra khúc đó. Thành ra là cũng mất cảm hứng luôn hả? Nghĩ cái đó đâu phải gọi là ám ảnh đâu ta, cái như là nhìn thấy vậy phải thương nhiều hơn. Thấy dạ càng thương là càng không dám đụng chị. Sợ đẻ. Dạ có bà vợ nhạy quá. Thiệt đó, bây giờ là nói chung là thấy là giống như giờ 500 cùng cực chị, nó cứ đẩy ra không chị. Nhưng mà nãy giờ nghe kể thì nhìn thấy chồng chị cũng chỉ có một cái là hơi bị ám ảnh về cái chuyện đó hơn, sợ cho chị, lo cho chị hơn. Em thấy cũng thương yêu chị lắm mà, còn như không có tật xấu gì đúng không? Chồng chị hả? Không, chồng chị giống như là không có tật xấu gì luôn á. Không có luôn. Đúng rồi, giỏi việc nước đảm việc nhà lắm em. Chị sau sanh đó là chị thường là chị cảm giác là chị hơi ganh tị với con. Ví dụ như người ta cứ xoay quanh em bé, rồi chồng mình nói chuyện với con nổi cơn ganh tị lên. Dạ đúng rồi, ganh tị chị, ganh tị nhiều lắm. Cái em hay hỏi là anh có thương em không? Em mới hay hỏi. Mà chồng nói sao? Mà lúc nào chồng cũng trả lời đúng có một câu, hỏi 100.000 lần. Hỏi 100.000 lần là không có trả lời có hay không nha chị. Câu đó coi như là câu có đó em, còn hơn nhiều ông còn nói bà khùng rồi hả? Hỏi hoài vậy. Thành ra rất là bối rối chị. Nhưng mà vậy như mình thấy là con mình được cưng nựng thì mình cũng khoái. Nhưng mà cái tâm lý mình lúc đó là sao á, hơi bực bội vậy thôi. Thấy mình không còn là trung tâm nữa. Ủa ai biểu đẻ quá trời đẻ làm chi, xong cái giờ đòi mình là số 1 ta được. Chị biết không, trời ơi, có bầu tao nói chồng cưng lắm. Vậy mà bây giờ đẻ con ra là giống như là đẻ cho ổng luôn hay sao á, ổng có cưng mình nữa, thành ra mình hơi bối rối.
Vậy thì qua chương trình này chị có gì muốn nhắn gửi cho chồng mình hay là bất cứ ai chị muốn nhắn gửi đến không? Chị chỉ có một nhắn gửi cho chồng, nhắn gửi nhẹ thôi, tức là mong chồng hãy quan tâm, thể hiện tình cảm với vợ nhiều hơn một xíu để vợ bớt ganh tị với con. Cụ thể là mỗi lần hỏi là anh có thương em không thì mới nói có anh thương em lắm. Để vừa lòng trả lời là anh thương. Hy vọng là như vậy. Chúc cho Hạnh, gia đình của em, gia đình đông đúc vui nhộn, lúc nào cũng đầm ấm và đầy ắp yêu thương, và ông chồng của em tiếp tục phát huy những cái điều đó để đem lại cho vợ cái niềm vui trong cuộc sống. Dạ, em cảm ơn chị Linh Trang, cảm ơn Thanh Trần. Dạ, chương trình Chắc với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay đã kết thúc rồi. Trong trường hợp chúng ta quá bận rộn, chúng ta có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Xin chào và hẹn gặp lại. Cái chị y tá mà tới tắm cho con em chỉ là muốn hột về rang xong rồi rải từ ngoài đầu đường xuống vô trong nhà để cho gì tránh tà ma gì tùm lum la, con em vẫn khóc, xong cuối cùng mới biết được là đã bị viêm tay giữa đau, nó khóc chứ không phải là Chat với mẹ bỉm sữa tập 19 sẽ được phát sóng vào lúc 15:20 thứ Bảy ngày 2 tháng 2 năm 2019 trên kênh HTV7.